ca dao tục ngữ về tướng mạo con người những người mặt nạc đóm giày, mo nang trôi sấp biết ngày nào khôn ăn uống khoan thai là người thanh cao ăn uống nhồm nhòm là người thô tục bàn tay đỏ ửng như son không người danh tướng cũng con học hành bàn tay ngang lại lắm lông là người nhục dục ắt không phải vừa bụng bí rợ ở đợ mà ăn bước chân thỉnh thịch cúi đầu bốn ba đây đó dãi dầu nắng mưa cá tươi xem lấy đôi mang người khôn xem lấy đôi hàng tóc mai tóc mai sợi vắn sợi dài có đâu mặt rỗ đá mài không trơn cái sọ trọc như không có tóc kém công danh lao lực về sau Chẳng tham nhà ngói dung dinh Tham vì một nỗi ánh sinh miệng cười Miệng cười em đáng mấy mươi Chân đi đáng nén miệng cười đáng chăm Chim khôn kêu tiếng rảnh rang Người khôn nói tiếng dịu dàng dễ nghe Bóng trăng ngả lộn bóng tre Chàng ơi đứng lại mà nghe em thề Vườn đào vườn lựu vườn lê con ong vô hút nhụy, con bướm xuê ra ngoài. Chàng về nghĩ lại mà coi, tâm tình em ở hương nào soi cho bằng. Chim xa cá nhảy chớ nuôi, những người lông mục chớ chơi bạn cùng. Chữ tốt xem tay, người hay xem khoái. Chưa nói mà đã thẹn thò, phải chịu thiệt thòi trong việc làm ăn con lợn mắt trắng thì nuôi những người mắt trắng đánh rồi đuổi đi cua thâm càng nàng thâm môi cực chi ra giết giết ra áo em hai vạt trải ra anh nằm da đỏ như da gà trọi da như trứng gà lột sái tai như hột trâu thòng có thành có quách dày hồng sắc tươi thiệt người phú quý thành thơi phong lưu tao nhã trên đời chẳng sai đàn bà chân thẳng ống đồng khó con mà lại sát chồng nguy nan đàn bà chưa nói đã cười lương duyên vất vả cuộc đời chuân chuyên đàn bà không biết nuôi heo là đàn bà nhác đàn ông không biết buộc lạt là đàn ông hư đàn bà lanh lảnh tiếng đồng một là sát chồng hai là hại con đàn bà tốt tóc thì sang đàn ông tốt tóc thì mang nặng đầu đàn bà phú nép to hông ít eo bụng ỏng cho không chẳng cầu đàn bà yếu tay chân mềm làm ăn chẳng được lại hay nỏ mồm đàn ông gân chán nổi cao tính tình nóng nảy giạt rào ái ân đàn ông gối rụng chân tràn chẳng cô gái đẹp cũng nàng nết na, đàn ông ít tóc an nhàn, đàn bà ít tóc dở dang duyên tình. đàn ông không râu bất kỳ, đàn bà không vú lấy gì nuôi con. đàn ông mà kém bộ râu, văn chương cũng dở công hầu đừng mong. đàn ông miệng rộng thì sang, đàn bà miệng rộng tan hoang cửa nhà. đàn ông rộng miệng thì tài đàn bà rộng miệng điếc tai xóm giềng người khôn con mắt dịu hiền người dại con mắt láo liên nhìn trời đàn ông chán dựng có tài đàn bà chán dựng lâu dài soi gương đàn ông tuổi tí thì tài đàn bà tuổi tí thì hai đời chồng đi đứng khoan thai chẳng ai sánh bằng giữ như tê giác ác như bà một mắt Gió đưa 18 lá me Mặt dỗ hoa hòe Mà ăn nói có duyên Giọng nói răm rắp tiếng dư trai thì cam đảm gái ư gan lì Gò má mà chẳng cần phân Cuộc đời cam chịu lắm phần lao đao Hai môi không giữ kín răng Là người hiểu tướng nói năng hỗn hào Hàm rộng miệng cọp anh hùng Hàm rắn miệng chuột bất trung vô ghì kẻ nào chống giữ bàn chân hỏng không đụng đất thì đừng chơi xa khao khao rộng thổ tiếng đồng quăn quăn tóc trán là dòng khôn ngoan lờ đờ như người say rượu mắt đỏ hoe phải liệu mà chơi lỗ mũi mà hình ngửa lên bạc tiền trồng chất một bên chẳng còn lỗ mũi mỏng đầu cong nhọn hoắc ắt lòng tham hiểm độc gian phi tướng này đức đã suy vi nếu không tu thiện hậu thì khó toan lưng dài vai mập ba gang ăn nhai nửa miệng khô khan trai lời má bánh bầu xem lâu mới chửi mặt chữ điền tiền rưỡi cũng mua má hồng chán bóng có duyên lương tâm dẫu tốt đừng hỏng tuổi cao má miếng bầu coi lâu càng thắm mặt chữ điền xấu lắm ai ơi má miếng bầu coi lâu muốn chửi mặt chữ điền tiền chửi chẳng mua mặt dài tuy nhỏ vui chơi tay to mặt ngắn chịu lời đắng cay mặt dài mày ngắn bất bình mày dài mắt ngắn đệ huynh vẹn toàn mặt đỏ như lửa thấy bụng chửa cũng sợ mặt khó đăm đăm Tắt nước đầm không cạn. Mắt ngước chân bước nhẹ nhàng. Tướng đi khang nhã, rõ ràng hiển nhân. Mắt trắng môi thâm, da thiết bì. Người nhiều lông mụ, vô ghì chớ thân. Mắt tròn dưới mí láng xưng. Là tên tử bác không ngừng chơi đêm. Mi nhỏ như sợi chỉ mảnh. Tình trong chưa thấm ngoại tình đã giao miệng mà môi dưới trề ra trai thì trung thủy gái là đào hoa miệng rộng môi mỏng niếc ngang con gái như thế chẳng màng làm chi miệng tu hú ăn lở rú lở rí môi dày miệng rộng cân phân nhân trung sâu rộng tính trơn khoan hòa môi mỏng hay hớt môi chớt hay thừa môi mỏng nói điều sai ngoa mai sau sinh nở con trai hoang đảng móng tay mỏng nhọn cơ cầu tâm tư hiểm độc hay sâu của người mụn ruồi màng tang cả làng ăn thép mụn ruồi bên mép ăn thép cả làng ngồi khòm đầu gối quá tai là người cực khổ chẳng sai chút nào ngón tay bàn móng kẽ thưa dù làm cho cố cũng chưa có giàu ngón tay thon thỏn búp măng tánh tành khoan nhã thơ văn đủ mùi đây người dưng đó cũng người dưng cớ chi nước mắt dưng dưng nhỏ hoài hai tay ôm vạt áo dài chậm lên con mắt chậm hoài không khô người đen mà ốm lại cao tóc quăn môi lớn lao đao tháng ngày người hiền tại mạo gạo trắng tại cơm người khôn con mắt đen sì người dại con mắt nửa trì nửa than người mồ hôi nhợt lại khét đời phần nhiều lao lực về sau người hiền tại mạo có trắng gạo mấy ngon cơm nhất lé nhì lùn tam hô tứ sún nhìn hoa thì dễ nhìn rễ thì khó nhân trung sâu tựa như đào thung dung trần thế ai nào dám đương những cô chưa nói đã cười chưa đi đã chạy là người vô duyên những người béo trục béo tròn ăn vụng như chớp đánh con cả ngày những người chép miệng thở dài chỉ là sầu khổ bằng ai bao giờ những người con mắt là răm lông mẩy là liễu đáng trăm quan tiền những người mặt nạc đóm giày mo nang trôi sấp biết ngày nào khôn những người mặt nặng như mo chân đi bậm bịch có cho chẳng thèm những người râu mép ngoảnh ra mép dày môi mỏng ấy là tinh khôn những người tay mỏng mà mềm là phường sức láo lại thêm gian tà những người tay ngửa ra sau tướng hèn mà lại cứng đầu chậm nghe những người thành thật môi dày lại thêm ít nói lòng đầy nghĩa nhân những người thắt đáy lưng ong vừa khéo chiều chồng lại khéo nuôi con những người thi hí mắt lươn trai thì trộm cướp gái buôn chồng người những người lẩm bẩm một mình giàu sang chẳng được lại sinh kém tài quân tử lắm lông chân tiểu nhân nhiều lông rốn ra đi chân bước nhẹ nhàng là người hiếu khách rõ ràng yên vui răng cao miệng nhỏ điêu ngoa răng thấp môi kín thương cha nhớ chồng răng đều kín khít tốt cân phân nhỏ dài thẳng chắc trắng ngần dưới trên tựa như hạt lựu soi đèn đủ băm sáu cái nắm quyền tướng khanh răng thưa da trắng gái hay răng thưa mặt sẫm đổi thay chuyện tình râu rìa lông ngực đôi bên chẳng phường phản bạn cũng tên nịnh thần tai dài như phật quả thật sống lâu tai quặp về trước bùn tròn không cháu tể tướng cũng con anh tài tay chiêu móc niêu trả rồi thông minh học giỏi anh tài ngón nhỏ mà dài tựa đọt hành non thực tốc hành trì quý nhân chi tướng tiếng nói rít qua kẽ răng là người nham hiểm sánh bằng hổ lang tóc đen thưa rộng mà dài vuông tròn sắc mặt là trai anh hùng tóc mai dài xuống mang tay là người khó tính ít ai vừa lòng tóc thưa dài mướt trắng da ở hàng lầu các dung hòa phu nhân tốt tóc nặng đầu tốt sâu nặng cầm trai mà có cặp răng nanh gan dạ chịu đựng khôn lanh đủ điều trai mà nói giọng đàn bà tánh tảnh nhu nhược còn là long đong trai thâm môi gái lồi mắt chán cao có cái đầu vuông văn chương khoa bảng có nhường ai đâu chán cao mắt sáng phân minh là người học rộng công danh tuyệt vời chán cao miệng rộng mũi dài có khoa ăn nói ít ai sánh bằng trên rừng thì hổ lang, dưới làng thì mặt rỗ. Tướng đi chân bước hai hàng, nàng thì rộng lượng còn chàng tiểu nhân. Vai ngang mặt lớn, tiếng to, nhiều chồng mà lúc về già vẫn không. Vật thối mới có giỏi, người có dạ xấu mới ăn lời dèm pha. Voi chéo ngà đàn bà một mắt, xoáy trâu không giàu cũng sướng xoáy ngựa hiện tượng là tướng điêu ngoa